Luật chơi tiền bạc, ai hiểu sớm, người đó giàu bền. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao bạn đi làm cả năm trời vẫn không thấy ví mình dày lên? Một buổi sáng đầu tuần, bạn thức dậy mở ví và phát hiện trong đó chỉ còn đúng một tờ giấy ghi mai chuyển khoản tiền điện nha. Bạn bật cười, cười trong nước mắt. Không phải vì bạn lười, không phải vì bạn không thông minh, mà vì bạn đang chơi một cuộc chơi mà chưa bao giờ được học luật. Bạn có thể từng nghe ở đâu đó, muốn giàu, phải tiết kiệm, phải mua nhà càng sớm càng tốt, chỉ cần chăm chỉ là sẽ ổn. Nghe rất hợp lý. Nhưng nếu đúng thế, tại sao bạn vẫn thấy không ổn? Hôm nay, chúng ta sẽ không nói về mẹo vặt kiếm tiền cấp tốc, cũng không bàn về cách đầu tư sinh lời 400% trong một đêm như lời mấy ông thầy livestream hứa hẹn. Chúng ta sẽ làm điều nghiêm túc hơn và nhẹ nhàng hơn. Chúng ta sẽ bóc tách những luật chơi tài chính mà người thành công âm thầm áp dụng, còn người thất bại thường không biết mình đang chơi. Bạn sẽ học được gì sau video này? 9 luật chơi tài chính không dạy ở trường, nhưng quyết định bạn nghèo, vừa đủ hay thật sự tự do. Những câu chuyện đời thật của người tay trắng, không bằng cấp, không chống lưng, nhưng đổi đời nhờ chơi đúng luật. Và quan trọng nhất, một cái nhìn mới về tiền, không áp lực, không sân si mà đầy chiến lược và lòng tin. Trước khi bắt đầu, nếu bạn thấy những điều này cũng từng khiến bạn rên rỉ trong im lặng, hãy nhấn like video này để thuật toán biết đây là chủ đề đáng để lan tỏa. Nếu bạn từng tự hỏi, làm sao để không sống tháng nào cũng thấp thỏm vì tiền? Làm sao để tiền làm cho mình thay vì chỉ làm cho tiền? Hãy bình luận bên dưới. Tôi muốn hiểu luật chơi. Và đừng quên đăng ký kênh Bẻ Khóa Tư Duy, nơi chúng ta cùng nhau đập tan những niềm tin cũ kỹ và xây lại một tư duy tài chính sắc bén mà ai cũng xứng đáng sở hữu. Sẵn sàng chưa? Chúng ta sẽ bắt đầu từ một câu hỏi đơn giản. Nếu ngày mai bạn nghỉ làm tiền có còn chảy về không? Nếu câu trả lời là không, thì đây chính là video bạn nên xem đến phút cuối. 1. Luật của tư duy tài chính. Bạn đang chơi trò gì? Ngày còn nhỏ, tôi từng nghĩ người giàu chắc là người đi làm giỏi hơn, siêng hơn, học giỏi hơn mình. Sau này lớn lên, đi làm, trả tiền điện, tiền mạng, tiền bảo hiểm xe, tiền học cho con, tiền đủ thứ, tôi mới hiểu. Có những người làm không nghỉ, nhưng mãi vẫn không thấy dư. Có những người đi làm 10 năm, nhưng không biết họ đang đi đâu. Và điều đau lòng hơn là, có khi bạn đang chơi một trò chơi tài chính mà chính bạn cũng không rõ luật chơi là gì. Câu chuyện của anh Bình, kỹ sư không bình thường. Anh Bình là kỹ sư IT, 38 tuổi, đi làm đều đặn từ khi tốt nghiệp tới giờ. Lương tăng đều như đồ thị tuyến tính, năm đầu 8 triệu, giờ là 32 triệu. Anh sống ổn, ăn mặc không thiếu, thi thoảng đi du lịch, Tết nào cũng lì xì cả nhà mạnh tay. Chỉ có một điều, tài sản của anh sau 10 năm đi làm bằng không. Không phải anh nghèo. Anh tiêu theo kiểu, mình xứng đáng. Đầu tháng có lương, cuối tháng có hồi hộp. Tôi hỏi anh một hôm, nếu tháng sau anh nghỉ việc, anh có thể sống bao lâu mà không cần ai chu cấp? Anh cười trừ, chắc 1 tháng rưỡi, nếu không đổ xăng và ăn mì gói. Anh không biết mình đang chơi trò gì, không phải vì anh dốt, mà vì anh chưa từng ngồi lại để hỏi, mình đang theo đuổi mục tiêu tài chính nào vậy? Bạn đang chơi trò gì trong 3 trò sau? Có 3 kiểu người trong thế giới tiền bạc. 1. Người đi làm để tồn tại. Họ làm chỉ để trả nợ, trả hóa đơn, trả cuộc đời này. Mỗi tháng là một trận chiến, không có khái niệm tài sản. 2. Người đi làm để nâng cấp mức sống. Lương tăng, chi cũng tăng. Họ chơi trò đổi thời gian lấy trải nghiệm và nghĩ đó là tiến bộ. 3. Người đi làm để xây tài sản. Họ tính toán, mỗi giờ làm có sinh lời lâu dài không? Họ không mua thứ mình thích đầu tiên, họ đầu tư để mua lại nó bằng lãi sau. Câu hỏi là, bạn đang ở kiểu nào? Và nếu bạn nói kiểu 1 thì xin chia buồn, bạn đang ở vùng kẹt tài chính. Bài trắc nghiệm 3 phút. Trò chơi bạn đang chơi là gì? Hãy trả lời 5 câu này thật nhanh, không cần suy nghĩ quá nhiều. 1. Nếu nghỉ việc 2 tháng, tôi vẫn có dòng tiền về chứ? 2. Tôi có tài sản nào tạo ra thu nhập thụ động đều không? 3. Mỗi khoản chi lớn tôi bỏ ra gần đây là để tiêu hay để sinh lời? 4. Tôi biết chính xác mình muốn đạt tự do tài chính trong bao lâu không? 5. Tôi có kế hoạch tài chính từng năm không? Hay để đâu hay đó? Nếu bạn trả lời không cho hơn 3 câu thì rất có thể bạn đang không chơi trò chơi tài chính nào cả. Bạn chỉ đang vật lộn để không bị trễ deadline và bị khóa sim vì chưa nạp thẻ. Tại sao người có tiền vẫn cứ nghèo? Câu trả lời nằm ở tư duy. Không phải bạn không có tiền,
mà là bạn không có mục tiêu tài rõ ràng để dẫn tiền đi đúng hướng. Giống như việc lái một chiếc xe tốt, đổ đầy xăng nhưng không biết mình đang chạy đến đâu. Bạn cứ lái, càng lúc càng mệt, càng lúc càng bối rối, cho đến khi bạn quay lại đúng chỗ cũ. Và bạn gọi đó là vòng xoay tài chính. Bài học của phần này là gì? Tiền chỉ là kết quả. Tư duy mới là luật chơi thật sự. Nếu bạn không định nghĩa được bạn đang theo đuổi điều gì với tiền, thì bạn sẽ bị tiền dẫn dắt theo điều gì đó không phải của bạn. Gợi ý hành động nhỏ, viết xuống định nghĩa tài chính thành công của bạn. Lấy giấy và viết thật nhanh hoặc dùng điện thoại nếu bạn là dân số hóa. Tài chính thành công với tôi là: ví dụ, có thể nghỉ làm 6 tháng mà không lo ăn uống, có dòng tiền 20 triệu trên tháng từ tài sản, không phải chọn giữa mua thuốc cho mẹ và nộp học phí cho con. Đây không phải là ước mơ màu hồng, đây là la bàn tài chính của bạn. Nếu bạn không cầm la bàn, bạn sẽ chạy theo la bàn của thiên hạ. Một chuyện nhỏ nhưng không nhỏ. Người thành công không bắt đầu bằng kiếm tiền. Họ bắt đầu bằng một câu hỏi đơn giản: mình đang chơi trò gì trong thế giới tiền bạc? Và rồi họ mới học luật, rồi họ mới kiếm tiền, rồi họ mới chơi khôn, rồi họ thắng. Giờ bạn đã biết trò chơi của mình, hay ít nhất là biết mình chưa biết. Vậy bước đầu tiên để chơi đúng là gì? Chúng ta cùng đến với phần tiếp theo. Nơi bạn sẽ thấy vì sao có người lương 10 triệu vẫn sống thoải mái, còn người khác kiếm 50 triệu vẫn thở không ra hơi. Và đó không phải do số tiền, mà là dòng tiền. 2. Luật của dòng tiền, từ làm việc vì tiền đến để tiền làm việc. Có một câu hỏi rất hay, nghe đơn giản nhưng nhiều người lại lúng túng khi trả lời. Bạn có đang kiếm tiền hay tiền đang kiếm bạn? Nghe hơi triết học, đúng không? Nhưng nếu bạn đang phải dậy sớm, chen tàu xe, trả góp từng khoản, đếm từng đồng đến cuối tháng, thì có thể bạn đang làm việc vì tiền mà chưa từng nghĩ đến chuyện để tiền làm việc lại cho bạn. Câu chuyện của chị Lan, quán trà sữa và chiếc máy biết kiếm tiền hộ. Chị Lan là chủ một quán trà sữa nhỏ ở quận Tân Phú. Quán của chị không phải kiểu trendy ngập tràn TikTok, mà là kiểu xinh xinh, gọn gàng, sạch sẽ, phục vụ học sinh, sinh viên quanh trường. Trung bình mỗi tháng lời tầm 12 đến 15 triệu, vừa đủ sống. Một hôm, chị lên hội chợ triển lãm ngành F&B, thấy người ta giới thiệu máy bán hàng tự động, bán nước tự phục vụ, hoạt động 24/7. Giá máy khoảng 70 triệu. Chị ngần ngại vì máy móc mà bỏ ra nhiều tiền, biết khi nào mới lời lại. Nhưng rồi chị nghĩ, nếu cái máy này bán được mỗi ngày 20 ly, mỗi ly lãi 5.000 đồng, thì một tháng đã hơn 3 triệu rồi. Mà không cần nhân viên, không cần đứng canh. Nó bán, mình ngủ. Vậy là chị quyết. 3 tháng đầu, chị chưa lời gì, nhưng cũng không lỗ. Tháng thứ tư, doanh số ổn định, mỗi tháng kiếm đều đều hơn 3 triệu. Nhỏ thôi, nhưng chị nói một câu khiến tôi nhớ mãi. Đó là lần đầu tiên trong đời tôi có một khoản tiền chảy về đều đặn mà tôi không cần có mặt. Dòng tiền là gì và tại sao nó khác hoàn toàn với kiếm tiền? Hầu hết người đi làm đều nghĩ, miễn có thu nhập là được rồi. Nhưng bạn có bao giờ để ý, có người thu nhập 50 triệu vẫn nợ nần, có người thu nhập 15 triệu mà vẫn đầu tư, vẫn có quỹ dự phòng, vẫn an yên. Khác biệt nằm ở chỗ, người thì kiếm tiền theo giờ, người thì thiết kế dòng tiền tự động. Vậy dòng tiền là gì? Dòng tiền là khoản thu nhập lặp lại, đều đặn, không cần bạn phải đổi công sức liên tục. Nó không phải lương hàng tháng vì bạn ngừng làm là ngừng có, doanh thu vì có thể cao tháng này nhưng mất hút tháng sau. Mà nó là tiền cho thuê mặt bằng, nhà trọ, lãi từ vốn góp, cổ tức từ cổ phiếu, doanh số từ sản phẩm số đã làm sẵn, hay từ chiếc máy bán trà sữa tự động như chị Lan. 3 cấp độ tài chính, bạn đang ở đâu? 1. Làm, nhận, tiêu. Thu nhập đến từ việc làm và bay đi ngay khi về tài khoản. Phần lớn người đi làm, nhận, tiết kiệm, có tích lũy nhưng vẫn chưa biết cách để tiền làm việc. 3. Làm, nhận, đầu tư dòng tiền. Mỗi khoản chi có mục đích sinh lời, có dòng tiền thụ động mỗi tháng. Bạn không cần phải ở tầng 3 ngay lập tức, nhưng bạn phải biết tầng 3 tồn tại để hướng tới. Nếu không, bạn sẽ mãi kẹt ở tầng 1 hoặc 2, nơi mà chỉ cần mất việc 1 tháng, cả cuộc đời chao đảo. Vì sao người có lương cao vẫn không có dòng tiền? Lý do phổ biến: tiêu trước, nghĩ sau, vừa thấy tiền là quẹt cho đã, cuối tháng mới rút ví thấy sâu quá. Không phân biệt tài sản và tiêu sản. Mua ô tô trả góp rồi gọi đó là đầu tư tương lai. Không có chiến lược dòng tiền, mọi khoản đầu tư đều theo cảm hứng, không dựa trên mô hình sinh lời bền vững. Bài học: dòng tiền nhỏ còn hơn thu nhập lớn không bền.
Bạn không cần 100 triệu mỗi tháng. Bạn cần 10 triệu dòng tiền đều đặn, không ngắt quãng. Cảm giác biết chắc tiền sẽ về dù bạn ốm, đi du lịch, nghỉ ngơi, đó là cảm giác tự do thật sự. Vì lúc ấy, bạn không còn làm việc chỉ để sống. Bạn làm việc vì thích. Bạn chọn làm, không phải vì bắt buộc. Gợi ý thực hành nhỏ, bảng dòng tiền đơn giản. Lấy giấy bút hoặc Google Sheet liệt kê, lập thành 3 cột. Khoản thu, mức độ đều đặn, có cần tôi có mặt không? Ở khoản thu lương chính, độ đều đặn là mỗi tháng, có cần có cắt không? Có. Dày thêm cuối tuần, độ đều đặn là không ổn định, có cần tôi có mặt không? Có. Cho thuê phòng trọ, mức độ đều đặn là mỗi tháng, có cần tôi có mặt không? Không. Lợi nhuận đầu tư cổ phiếu, mức độ đều đặn là mỗi quý, có cần tôi có mặt không? Không. Bạn sẽ nhận ra, thu nhập của bạn đa phần đến từ việc có mặt, và bạn cần tăng dần tỷ lệ từ những khoản không cần có mặt. Gợi ý mở rộng, 5 mô hình tạo dòng tiền nhỏ với ít vốn. 1. Cho thuê đồ gia dụng, máy chiếu, lều trại, máy ép chậm, nhu cầu ngắn hạn, lợi nhuận ổn định. 2. Góp vốn cùng bạn bè kinh doanh nhỏ, nhận chia lợi nhuận, không cần quản lý. 3. Làm sản phẩm số đơn giản, ebook, khóa học mini, template tài chính. 4. Tạo kênh nội dung kiếm tiền quảng cáo trên affiliate. 5. Mua hàng theo lô, bán lẻ online, tận dụng nhóm Zalo khu phố. Chọn cái gì bạn thấy phù hợp, rồi bắt đầu thật nhỏ. Quan trọng nhất là bắt đầu. Tổng kết phần 2, làm việc vì tiền là bắt buộc lúc khởi đầu. Nhưng để tiền làm việc lại cho bạn là điều bắt buộc nếu muốn tự do thật sự. Người giàu không bỏ làm. Họ làm việc chiến lược hơn, thông minh hơn và để hệ thống, tài sản, công cụ thay họ làm phần còn lại. Giờ bạn đã hiểu. Vì sao lương cao không đủ? Vì sao dòng tiền đều đặn mới là bảo hiểm tốt nhất? Và bạn có thể bắt đầu dòng tiền từ những thứ rất nhỏ, nhưng còn một cái bẫy cực nguy hiểm. Nhiều người tưởng mình đang đầu tư, nhưng thật ra chỉ đang mua tiêu sản đội lốt tài sản. Và sai lầm đó có thể khiến bạn xây nhà trên cát suốt cả đời. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ cùng khám phá tài sản và tiêu sản. Bạn không muốn bỏ lỡ phần này đâu. Nó sẽ khiến bạn nhìn lại tủ đồ, chiếc xe, căn nhà bằng con mắt hoàn toàn khác. 3. Luật của tài sản và tiêu sản. Nhìn nhầm một món, mất cả đời. Nếu bạn từng nói câu này, chiếc xe này là tài sản của tôi, căn nhà tôi đang ở là tài sản lớn nhất, hay cái đồng hồ 70 triệu này là món đầu tư xứng đáng, thì chúc mừng, bạn có thể đang chơi một trò chơi cực kỳ nguy hiểm, trò ngộ nhận tiêu sản là tài sản. Câu chuyện của anh Hưng mua xe để lỗ đều mỗi tháng. Anh Hưng là một nhân viên ngân hàng. Sau nhiều năm đi làm chăm chỉ, tiết kiệm được khoảng 150 triệu. Một hôm, anh quyết định thưởng cho bản thân bằng cách đặt cọc mua ô tô. Anh nghĩ, mua xe để đi lại tiện, chạy Grab thêm cuối tuần, lỡ có việc chở gia đình thì cũng sang. Là đàn ông, phải có xe. Đó là tài sản lớn đầu tiên. Rồi mỗi tháng, anh gồng trả góp gần 8 triệu. Tiền xăng, gửi xe, bảo trì, bảo hiểm, đăng kiểm, cộng lại thêm 3 đến 4 triệu nữa. Cuối cùng, mỗi tháng chiếc xe ấy rút máu của anh hơn 11 triệu. Chưa kể giá trị xe mất dần theo năm tháng. Sau một năm, anh thở dài. Lúc mua, tôi tưởng mình đang đầu tư. Giờ thì tôi biết mình đang trả học phí. Vấn đề là gì? Vấn đề không phải là mua xe, mà là gọi nhầm nó là tài sản. Nếu bạn gọi sai tên một thứ, bạn sẽ có kỳ vọng sai. Kỳ vọng sai sẽ dẫn đến quyết định sai. Và đôi khi một quyết định sai là đủ để mất cả 10 năm tiết kiệm. Vậy rốt cuộc, tài sản và tiêu sản là gì? Tài sản là thứ đưa tiền vào túi bạn, tiêu sản là thứ lấy tiền ra khỏi túi bạn. Theo định nghĩa đơn giản nhưng cực chuẩn của Robert Kiyosaki. Nghe thì dễ, nhưng hành động thì dễ nhầm kinh khủng. Một căn nhà 4 tỷ bạn đang ở, không sinh lời, là tiêu sản, dù nó đẹp lung linh. Một căn nhà 1 tỷ cho thuê 6 triệu trên tháng là tài sản, dù nó không được check-in nhiều trên Facebook. Một chiếc xe trả góp 4-8 tháng, mỗi tháng âm tiền là tiêu sản. Một chiếc xe dùng để chở hàng, chạy dịch vụ, sinh lời đều mới có thể là tài sản. Vì sao chúng ta thích tiêu sản? Vì tiêu sản đánh vào cảm xúc, nó giúp bạn cảm thấy mình giàu rồi, dù tài khoản thì rỗng. Nó giúp bạn được khen, được ngưỡng mộ, dù bạn đang còng lưng trả nợ. Nó là phần thưởng ngắn hạn cho những nỗ lực dài hạn, rất dễ bị cám dỗ. Và vì thế, rất nhiều người xây cuộc sống của mình dựa trên tiêu sản, rồi đến lúc già chợt nhận ra, mình sống để mua, chứ không sống để xây. Tư duy đúng, tài sản mua tiêu sản, chứ đừng ngược lại. Người chơi đúng luật sẽ không từ chối tiêu sản. Họ không nghèo khổ khắt khe, không khuyên bạn sống tối giản đến tận hơi thở. Họ vẫn đi du lịch, vẫn mặc đồ đẹp, vẫn mua thứ mình thích.
Nhưng họ chỉ làm điều đó khi tài sản của họ đủ để chi trả. Họ không dùng tiền lương để mua xe máy 80 triệu. Họ dùng lãi từ tài sản, cổ phiếu, cho thuê sản phẩm số để mua. Nếu muốn, checklist 5 câu hỏi giúp bạn xác định món đó là tài sản hay tiêu sản. 1. Món đó có tạo ra dòng tiền đều đặn không? 2. Món đó có giữ giá trị theo thời gian hoặc tăng giá trị? 3. Nếu tôi ngưng làm việc, món này có tiếp tục đưa tiền về không? 4. Tôi có mua món này bằng lợi nhuận từ tài sản khác hay bằng nợ? 5. Nếu tôi bán nó ngày mai, tôi có lời hay lỗ? Nếu bạn trả lời không hơn 3 câu xin chia buồn, bạn vừa mua một tiêu sản và có thể đang gọi sai tên nó. Bài học quan trọng: nhìn nhầm một món có thể mất trắng cả đời, không phải vì bạn mất món đó, mà vì bạn mất cơ hội dùng số tiền ấy để xây tài sản thật. Thay đổi nhỏ, hiệu quả lớn. Trước khi mua món gì lớn, hãy hỏi, thứ này giúp mình giàu lên hay chỉ giúp mình trông có vẻ giàu? Trước khi đi vay tiêu dùng, hãy hỏi, thứ mình sắp mua có giúp mình trả nợ chính nó không? Trước khi ghen tị với ai, hãy tự nhủ, mình không cần sở hữu để được ngưỡng mộ, mình cần tự do để không cần giả vờ. Gợi ý thực hành: sổ phân loại tài sản cá nhân. Tạo 2 cột trong sổ hoặc file Excel. Thứ đang ở hữu và cột tiêu sản hay tài sản và cột ghi chú. Căn hộ đang ở là tiêu sản vì không có dòng tiền. Căn hộ cho thuê là tài sản vì mang lại nguồn thu tháng 7 triệu. Xe máy trả góp là tiêu sản vì mỗi tháng mất thêm 3 triệu. Cổ phiếu là tài sản vì được chia cổ tức đều. Điện thoại iPhone là tiêu sản nếu là tài sản trừ khi bạn dùng nó để quay TikTok kiếm tiền. Chỉ cần liệt kê xong bạn sẽ thấy bạn đang đầu tư cho tự do hay đang đầu tư cho ảo giác. Tổng kết phần 3. Giàu không bắt đầu từ việc kiếm thật nhiều, mà bắt đầu từ việc giữ được những gì mình kiếm ra và dùng chúng để xây tài sản thật. Muốn làm được điều đó, bạn phải phân biệt rạch ròi giữa tài sản và tiêu sản, bất chấp cảm xúc, ánh nhìn người khác hay quảng cáo trên mạng. Nhưng ngay cả khi bạn biết cách chọn tài sản đúng, bạn cũng không thể mãi làm một mình. Bạn cần một điều nữa để bước lên cấp độ tài chính mới. Hệ thống. Vì người giàu không làm tất cả, họ xây hệ thống để mọi thứ làm cho họ. Vậy hệ thống là gì? Làm sao để bắt đầu khi bạn chỉ là một cá nhân nhỏ, ít vốn, không nhiều mối quan hệ? Chúng ta sẽ cùng bóc tách điều đó trong phần tiếp theo, nơi tôi sẽ kể bạn nghe chuyện về một cô bán bánh mì và file Google Sheet đã thay đổi cuộc đời cô ấy ra sao. 4. Luật của hệ thống: muốn giàu, đừng làm một mình. Có một hội chứng rất phổ biến trong giới làm ăn nhỏ, tên gọi thân thương là tự làm cho chắc. Tiếng Anh gọi là DI till you die, dịch vui là làm một mình cho đến khi đuối luôn. Nếu bạn từng tự mình vừa bán hàng, vừa ship hàng, vừa trả lời khách, vừa soạn đơn, vừa làm social media, vừa giữ sổ sách, vừa đóng gói, vừa dọn kho, thì rất có thể bạn đang xây một sự nghiệp dựa trên cơ bắp của mình, thay vì một hệ thống có thể vận hành ngay cả khi bạn nghỉ một tuần đi Đà Lạt. Câu chuyện của cô Dung từ tiệm bánh mì nhỏ đến điểm bán thứ hai. Cô Dung, 46 tuổi, sống ở Bình Dương. Cô bán bánh mì ở cổng trường tiểu học, mỗi sáng từ 5 giờ dậy chuẩn bị, tới 9 giờ dọn về. Một ngày bán 80 ổ, mỗi ổ lời 2.000 đồng. Tổng cộng lời khoảng 160.000. Cô vui vẻ bảo, chị không mơ cao đâu, miễn có tiền nuôi con ăn học là được rồi. Một hôm trời mưa, cô ốm, nghỉ bán 3 ngày. Khi quay lại, chỗ cũ có người khác đứng bán. Cô bật khóc. Hóa ra cả sự nghiệp của cô, bao năm chỉ cần cô nghỉ vài hôm là biến mất. Nhưng rồi, cô bắt đầu học cách thay đổi. Thuê một em sinh viên đứng bán thay, dạy công thức kỹ lại, chia lãi 50-50. Dùng Google Sheet để ghi nhận đơn, kiểm hàng. In bảng giá rõ ràng, làm đồng phục đơn giản. Cuối cùng, mở điểm bán thứ 2 trong 6 tháng. Cô nói, ngày xưa chị bán bánh, giờ chị bán mô hình. Hệ thống là gì? Hệ thống không phải thứ gì quá xa vời. Nó là tập hợp các phần vận hành mà bạn không cần trực tiếp đụng tay vào. Nó có thể là người bạn thuê và hướng dẫn rõ quy trình. Công cụ miễn phí, Google Form, Sheet, Zalo nhóm. Thói quen được chuẩn hóa, ai vào làm cũng biết cách làm việc như nhau. Mô hình chia sẻ lợi nhuận, nhượng quyền, cộng tác viên. Bạn không cần lớn để bắt đầu hệ thống, nhưng bạn cần hệ thống để bắt đầu lớn. Người làm tất cả, thường giới hạn chính mình. Hãy tưởng tượng một người bán 100 ly cà phê trên ngày. Họ tự pha, tự bán, tự dọn, tự đi mua nguyên liệu. Họ kiệt sức và giới hạn ở 100 ly. Trong khi đó, một người khác bán đúng 1 ly, nhưng dạy được 100 người khác bán như họ. Họ lời ít hơn mỗi ly, nhưng tổng thể lại có thể lời hơn gấp 10, gấp trăm. Người đầu tiên kiếm tiền bằng sức,
Người thứ hai kiếm tiền bằng hệ thống. Vì sao người sợ xây hệ thống? Sợ mất kiểm soát, tôi làm thì mới yên tâm. Sợ tốn tiền thuê người, lời chưa bao nhiêu, thuê thêm chi? Sợ người khác làm sai, không ai hiểu khách như mình. Nhưng bạn không thể tự mình làm tất cả, mãi mãi. Bạn cần học cách ủy quyền, hướng dẫn và tin người. Các hệ thống nhỏ bạn có thể bắt đầu ngay hôm nay. Việc hiện tại như soạn đơn thủ công có thể hệ thống hóa bằng dùng Google Form hoặc Shopee Auto. Trả lời khách hàng, hệ thống hóa bằng cài chatbot Zalo, dùng mẫu soạn sẵn. Ghi chép đơn lẻ hệ thống hóa bằng lập Google Sheet chia theo ngày. Thuê người theo giờ hệ thống hóa bằng giao KPI, trả thưởng theo hiệu suất. Làm một mình có thể. Tìm cộng tác viên chia phần trăm. Bạn không cần hệ thống xịn sò, chỉ cần hệ thống phù hợp với giai đoạn hiện tại. Bài học quan trọng. Giàu không đến từ việc làm giỏi, mà từ việc biết để người khác giỏi làm giúp mình. Người giàu không tự xây từng viên gạch, họ xây bản thiết kế để người khác cùng xây. Họ dùng đòn bẩy con người, thuê người phù hợp. Họ dùng đòn bẩy quy trình để ai cũng làm được việc như nhau. Họ dùng đòn bẩy công nghệ để vận hành 24/7. Gợi ý thực hành, bản đồ hệ thống hóa công việc của bạn. 1. Liệt kê toàn bộ việc bạn đang làm trong một tuần. 2. Đánh dấu những việc bạn không bắt buộc phải làm. 3. Chọn một việc, bắt đầu thử nghiệm ủy quyền hoặc tạo quy trình. 4. Ghi nhận hiệu quả, cải tiến, lặp lại với việc tiếp theo. Ví dụ, đóng gói hàng giao cho một em sinh viên, làm video hướng dẫn 5 phút và theo dõi đơn trả, thiếu sót. Trả lời tin nhắn dùng chatbot, theo dõi tỷ lệ phần trăm khách chuyển đổi. Tổng kết phần 4. Tự làm thì có thể đi nhanh. Có hệ thống bạn mới đi được xa. Người chơi đúng luật tài chính không làm một mình mãi mãi. Họ từng bắt đầu như bạn, nhỏ, lẻ, thủ công. Nhưng họ biết cách dừng lại, xây quy trình, tuyển người, thử, sai, sửa, rồi nhân bản. Không phải bạn làm không giỏi, mà là bạn đang ôm việc giỏi quá nên không ai khác có cơ hội làm cùng bạn. Nhưng bạn biết gì không? Ngay cả khi bạn có hệ thống mà không biết dùng đòn bẩy, thì hệ thống đó cũng sẽ chậm chạp, tốn kém và giới hạn. Trong phần tiếp theo, bạn sẽ thấy vì sao người thông minh không làm tất cả, mà làm một việc có thể nhân lên 100 lần giá trị. Và tôi sẽ kể bạn nghe câu chuyện về một chị viết ebook về ăn dặm, chỉ làm một lần mà bán hơn 4.000 bản trong 6 tháng. 5. Luật của đòn bẩy, làm một lần hưởng lợi mãi mãi. Có một thứ sức mạnh thầm lặng mà người giàu nào cũng dùng, nhưng người mới bắt đầu thì hoặc là không biết, hoặc là sợ dùng. Nó không phải bí quyết đầu tư, không phải thần chú triệu view. Nó tên là đòn bẩy. Hãy hình dung, một người khuân từng bao gạo 50 kg lên tầng 3, mỗi ngày 20 bao. Rất chăm, rất khỏe, nhưng rất giới hạn. Trong khi đó, một người khác, yếu hơn, không to khỏe gì mấy, chỉ cần dùng chiếc dòng dọc. Và nhờ đó, họ đưa được 100 bao lên lầu mà không toát mồ hôi. Người đầu tiên dùng cơ bắp. Người thứ hai dùng đòn bẩy. Trong tài chính cũng vậy. Bạn có thể dùng hết sức để kiếm từng đồng, hoặc bạn có thể dùng đúng đòn bẩy để mỗi đồng bạn tạo ra 5 đồng, 10 đồng khác. Câu chuyện của chị Hảo viết một cuốn ebook bán suốt 6 tháng. Chị Hảo là một bà mẹ 2 con, từng nghỉ việc văn phòng để ở nhà chăm con. Một ngày đẹp trời, chị lên TikTok chia sẻ vài bí quyết ăn dặm cho con, bất ngờ video lên hơn 100.000 lượt xem. Có người nhắn chị có khóa học hay tài liệu không? Em muốn học sâu hơn. Thế là chị bắt tay viết một cuốn ebook, 30 ngày ăn dặm khoa học, không nước mắt, không áp lực. Giá bán 99.000 đồng trên cuốn. Chị làm một lần, gói gọn kiến thức, kinh nghiệm, công thức. Sau 6 tháng, bán hơn 4.200 bản, không cần sản xuất lại, không ôm kho, không ship hàng. Chị bảo, lần đầu trong đời tôi kiếm tiền mà không cảm thấy mệt, vì công việc đã rời khỏi lưng tôi và nằm gọn trong chiếc file PDF. Đòn bẩy là gì? Đòn bẩy là cách bạn dùng thứ ngoài bản thân để tạo ra giá trị lớn hơn, nhanh hơn, ít công sức hơn. Có 4 loại đòn bẩy phổ biến nhất. 1. Đòn bẩy con người. Tuyển người, hợp tác, giao việc. Cô Dung thuê sinh viên bán bánh mì, vẫn có thu nhập khi cô nghỉ bán. 2. Đòn bẩy vốn. Dùng tiền người khác vay gọi vốn, góp vốn để phát triển nhanh hơn. Một người vay 100 triệu mua máy ép nước mía, mở 3 điểm bán thay vì 1. 3. Đòn bẩy công nghệ. Tự động hóa, tối ưu hóa, giải phóng thời gian. Dùng chatbot, phần mềm bán hàng, lịch hẹn tự động. 4. Đòn bẩy nội dung trên sản phẩm số. Làm một lần, bán nhiều lần, không tốn thêm công. Như chị Hảo, ebook, khóa học online, mẫu thiết kế, template. Tại sao nhiều người không dám dùng đòn bẩy? Tôi sợ không ai làm tốt như mình.
vậy bạn sẽ mãi là nhân viên toàn thời gian của chính mình. Tôi không có tiền để thuê trên đầu tư. Đó là lý do bạn cần đòn bẩy vốn để không phải tiết kiệm cả đời mới làm được. Tôi không dành công nghệ. Công nghệ không đòi hỏi bạn thành chuyên gia, nó chỉ cần bạn bấm vào đúng nút. Tôi ngại làm nội dung vì không tự tin. Tin buồn. Giọng bạn không cần hay, chỉ cần chân thành và giúp được người khác. Bài học của người hiểu đòn bẩy. Người làm thuê thì đổi công lấy tiền. Người thông minh thì dùng hệ thống, người khác, nội dung, công nghệ để sinh tiền. Bạn không cần làm tất cả. Bạn cần làm điều mà chỉ bạn làm được, còn những phần còn lại để đòn bẩy lo. Gợi ý thực hành. Tôi đang bỏ phí đòn bẩy nào? Tạo một bảng như sau, gồm 3 cột. Đòn bẩy, tôi đã dùng chưa? Nếu chưa, bắt đầu từ đâu? Đòn bẩy con người, chưa dùng thì thuê cộng tác viên theo phần trăm hoa hồng. Đòn bẩy là vốn, nếu chưa thì tìm đối tác góp vốn mở thêm điểm mới. Đòn bẩy là công nghệ, đã dùng rồi như Shopee, chatbot. Đòn bẩy là nội dung, nếu chưa hãy viết một bài blog hoặc ebook chia sẻ. Chỉ cần mỗi tuần bạn cải tiến một đòn bẩy nhỏ, sau 1 năm bạn sẽ thấy mình không còn cần cày như trước. Nhắc lại một lần nữa, bạn không cần siêu năng lực, bạn cần siêu chiến lược. Làm một lần mà người ta mua hoài. Viết một nội dung mà cả trăm người học. Xây một hệ thống mà vận hành không cần bạn ngồi đó. Đó mới là tài chính thông minh. Đó mới là tư duy của người không muốn giàu tạm thời mà muốn giàu bền vững. Nhưng có một điều bạn cần để sử dụng đòn bẩy đúng cách. Không phải tiền, không phải kỹ năng, mà là thời gian. Vì nếu bạn vẫn bị mắc kẹt trong lịch trình 8 giờ làm, 2 giờ lướt mạng, 1 giờ dọn nhà, 1 giờ gồng mình trả nợ, thì dù có đòn bẩy trong tay, bạn cũng không có nổi 30 phút để xây dựng nó. Ở phần tiếp theo, bạn sẽ hiểu tại sao người giàu không tiết kiệm tiền mà tiết kiệm thời gian. Và vì sao mỗi giờ trôi qua là một khoản chi mà bạn không thể hoàn tiền. 6. Luật của thời gian. Giàu thật không ai bán thời gian. Có một nghịch lý mà ai trong chúng ta cũng từng thấy. Người càng nghèo càng cố làm mọi thứ một mình. Người càng giàu càng tìm cách mua lại thời gian. Nghe có vẻ ngược đời, nhưng hãy thử nghĩ lại. Người giàu thuê người dọn nhà, đặt đồ ăn, dùng trợ lý ảo. Bạn nghĩ họ lười? Không, họ chỉ đang dùng tiền để lấy lại thời gian để làm thứ giá trị hơn. Còn bạn thì sao? Bạn có từng dành 3 giờ đi mua đồ giảm giá 10%, tự mình sửa vòi nước rò rỉ 4 tiếng thay vì gọi thợ, làm tất cả việc trong nhà, việc công ty, việc freelance và vẫn thấy chưa làm đủ? Nếu có, thì xin chào, bạn đang bán thời gian theo cách không lời. Câu chuyện của anh Minh, từ giáo viên bán sức sang nhân bản kiến thức. Anh Minh là giáo viên tiếng Anh, dạy trung tâm 6 ngày trên tuần, mỗi ngày 3 lớp, mỗi lớp 15 học sinh. Tổng thu nhập mỗi tháng hơn 30 triệu. Ổn. Nhưng hết hơi. Anh bảo, tôi có cảm giác mình càng giỏi thì càng bị bóp kiệt thời gian. Rồi một ngày anh quay clip chia sẻ 3 mẹo học từ vựng nhanh hơn lên YouTube. Clip đầu tiên 500 lượt xem, clip thứ hai 5.000. Tháng thứ 3, anh thử mở khóa học online, dạy đúng những gì mình đang dạy ở lớp, nhưng quay thành video. Kết quả, mỗi khóa giá 499.000. Có 200 người mua trong tháng đầu. Thu nhập gần 100 triệu và không cần dạy 3 ca trên ngày nữa. Tôi nhận ra, nếu cứ mãi dạy, tôi chỉ có thể dạy được từng đó học sinh. Nhưng nếu dạy một lần, ghi hình, tôi có thể dạy người ta học khi tôi đang ngủ. Bài học. Bạn không thể mua thêm thời gian, nhưng có thể đóng gói thời gian để nó sinh lời nhiều lần. 4 cấp độ thu nhập theo thời gian, bạn đang ở đâu? Cấp độ 1. Thu nhập theo giờ, làm bao nhiêu nhận bấy nhiêu. Ví dụ, dạy học, làm công nhật. Cấp độ 2. Thu nhập theo sản phẩm, làm một lần bán nhiều lần. Ví dụ, viết sách, làm video. Cấp độ 3. Thu nhập theo hệ thống là hệ thống vận hành thay bạn. Ví dụ, cửa hàng nhượng quyền. Cấp độ 4. Thu nhập theo tài sản là tài sản tạo dòng tiền. Ví dụ, cổ phiếu, cho thuê nhà. Bạn có thể bắt đầu ở cấp 1, nhưng không thể mãi ở đó. Vì càng lớn tuổi, thời gian càng ít, năng lượng càng giảm, và bạn cần cơ chế để thời gian làm việc cho bạn, kể cả khi bạn nghỉ. Tại sao người nghèo thường kẹt ở cấp 1? Sợ bỏ tiền thuê người, tự làm hết. Ngại học cái mới, không biết tối ưu thời gian. Ưa việc dễ, quen tay, không đầu tư vào năng lực tạo giá trị cao. Nghĩ rằng bận là siêng, nhưng bận không đồng nghĩa với hiệu quả. Cách người chơi đúng luật mua lại thời gian. 1. Ủy quyền thông minh, việc nào không cần bạn, hãy giao lại. 2. Tự động hóa, dùng công nghệ đơn giản để giảm việc lặp đi lặp lại. 3. Ưu tiên việc nhân bản, viết một nội dung, bán được nhiều lần.
Làm một khóa học dạy mãi không cần mặt đối mặt. 4. Bỏ bớt việc gây bận mà không tạo giá trị. Như kiểm tra email 10 lần trên ngày, hãy trả lời mọi tin nhắn không quan trọng. 5. Đặt câu hỏi mỗi tối. Việc hôm nay có đang giúp mình tự do hơn không? Bài học then chốt. Người nghèo dùng thời gian để kiếm tiền. Người thông minh dùng tiền để mua lại thời gian. Người khôn ngoan dùng cả hai để xây tài sản không phụ thuộc thời gian. Mẹo nhỏ dễ áp dụng. Đặt lịch giờ vàng mỗi ngày, chỉ làm việc tạo giá trị cao. Sử dụng Pomodoro, 25 phút làm sâu, 5 phút nghỉ. Viết to-do list theo thứ tự, một việc tạo tài sản, một việc duy trì thu nhập, một việc cá nhân. Tổng kết phần 6. Thời gian là tài sản khan hiếm nhất của bạn, nhưng cũng là đòn bẩy mạnh nhất nếu bạn dùng đúng cách. Giàu không phải là làm nhiều hơn, mà là dùng thời gian thông minh hơn, không để thời gian trôi qua mà để thời gian chạy về, mang theo thu nhập, giá trị, tự do. Nhưng có một điều nữa, nguy hiểm hơn cả thiếu tiền, thiếu thời gian hay thiếu công cụ. Đó là khi bạn có hết mọi thứ, tiền, công nghệ, kiến thức, cơ hội, nhưng lại bị cuốn vào cảm xúc, sợ hãi, nôn nóng, ganh đua, lo lắng, hối tiếc. Và thế là bạn tự phá hỏng những gì mình đang xây. Đó là lý do vì sao phần tiếp theo cực kỳ quan trọng. Bạn sẽ hiểu vì sao người mất tiền nhiều nhất lại là người rất tự tin. Và vì sao người kiếm tiền giỏi nhất lại hành động rất ít. 7. Luật của cảm xúc, kẻ thua tiền nhiều nhất không phải vì thiếu kiến thức. Có một loại kẻ cướp vô hình đã khiến không biết bao người thất bại tài chính, đầu tư sụp đổ, khởi nghiệp tan tành. Nó không mang mặt nạ, không cần vũ khí. Tên nó là cảm xúc. Nghe tưởng nhẹ, nhưng thực ra nó nguy hiểm hơn cả khủng hoảng kinh tế. Câu chuyện của cô Hạnh, 43 tuổi và khoản đầu tư của lòng tin. Cô Hạnh là nhân viên văn phòng, chăm chỉ, tiết kiệm, không bao giờ dính nợ. Một hôm, cậu con trai học đại học nói: Mẹ ơi, ai cũng đang đầu tư coin. Có người lời cả 100 triệu rồi. Mẹ để tiền tiết kiệm chi cho phí. Cô không hiểu nhiều, nhưng nghĩ con mình học công nghệ, chắc biết. Thế là cô chuyển 100 triệu từ sổ tiết kiệm sang đầu tư theo hướng dẫn của con. Tuần đầu tiên, tài khoản tăng lên 112 triệu. Cô vui, cô tự tin, cô đọc group đầu tư và bắt đầu chém với mọi người như một chuyên gia. Rồi thị trường bắt đầu sụt, tài khoản từ 12 triệu, 85 triệu. Cô hoảng bán tháo, sau đó thị trường hồi lại. Cô tiếc mua lại, rồi nó lại rớt tiếp lần này xuống còn 50 triệu. Và cô không dám nhìn app đầu tư nữa. Cô không thua vì thiếu kiến thức. Cô thua vì tham khi thấy tiền tăng, sợ khi thấy tiền giảm, tự tin quá khi mới thắng vài lần nhỏ, hoảng loạn khi lỗ lần đầu thật sự. Tài chính là trò chơi tâm lý, không phải trò chơi thông minh. Sợ bạn không cần quá giỏi toán, bạn không cần biết 100 công thức đầu tư, nhưng bạn cần biết cách giữ bình tĩnh khi mọi thứ không như ý, vì thị trường không thưởng cho người nhanh tay, mà thưởng cho người kiên định. 3 cảm xúc nguy hiểm khiến bạn mất tiền nhiều nhất. 1. FOMO, Fear of Missing Out, sợ bị bỏ lỡ. Người ta giàu rồi, mình mà không tham gia thì tiếc lắm. Bạn nhảy vào khi thị trường đang lên đỉnh, và bạn trở thành người giữ đỉnh. 2. FOLE, Fear of Losing Everything, sợ mất sạch. Thị trường đang đỏ, chắc bán bớt cho an toàn. Bạn bán khi giá đáy, rồi lại mua khi giá lên, và bạn cứ lỗ, mua đắt, bán rẻ. 3. Tự tin ảo. Tôi trúng mấy deal rồi, chắc mình có năng khiếu đầu tư. Bạn bỏ ngoài tai cảnh báo, all in, dùng margin và chỉ cần một cú sụt là bay hết vốn. Người hiểu luật cảm xúc sẽ làm gì? Có kế hoạch trước, không hành động theo cảm xúc, không đưa ra quyết định khi quá vui hay quá hoảng, biết đứng ngoài khi thị trường điên loạn, ghi lại lý do cho mỗi lần đầu tư để tránh sau này quên mục tiêu. Gợi ý thực hành. Bộ 5 câu hỏi giúp bạn kiểm soát cảm xúc tài chính. Trước khi đầu tư, hãy hỏi: 1. Tôi có thật sự hiểu mình đang đầu tư vào cái gì không? 2. Nếu lỗ 50%, tôi có chấp nhận được không? 3. Tôi có kế hoạch rõ ràng để thoát lệnh chưa? 4. Tôi đầu tư vì tôi tin vào giá trị hay vì người khác đang làm? 5. Nếu không ai biết tôi làm điều này, tôi còn muốn làm không? Nếu bạn trả lời không ở hơn 2 câu, hãy đừng hành động vội vì cảm xúc đang dẫn đường. Bài học then chốt, cảm xúc không sai. Nhưng để cảm xúc lái tài chính thì sớm muộn bạn sẽ tông vào tường. Người thành công không phải người không sợ, mà là người biết hành động bất chấp sợ hãi. Tự hỏi, tôi đang hành động vì chiến lược hay vì tâm trạng? Mua vì giá rẻ hay vì sợ chậm chân? Bán vì hợp lý hay vì hoảng? Giữ vì có phân tích hay vì không dám cắt lỗ? Đừng để mấy group tài chính ồn ào thay bạn quyết định tương lai.
Và đừng để vài cú thắng nhỏ làm bạn tưởng mình là thiên tài đầu tư. Thị trường luôn tìm cách khiêm tốn hóa những kẻ ngạo nghễ. Gợi ý hành động: lập nhật ký tài chính cảm xúc. Mỗi khi ra quyết định liên quan đến tiền, hãy viết nhanh: ngày 10 tháng 5, mua cổ phiếu A, cảm xúc hưng phấn, lý do hành động là giá đang tăng mạnh, có chiến lược không? Không chỉ vì FOMO, chỉ sau 1 tháng, bạn sẽ phát hiện ra nguồn lỗ không phải từ sai kỹ thuật mà từ sai tâm lý. Tổng kết phần 7. Tiền không có cảm xúc, nhưng người cầm tiền thì có. Người thua trong tài chính không thiếu thông tin, họ chỉ thiếu bình tĩnh. Người thắng không cần thông minh hơn, họ chỉ kỷ luật hơn. Bạn có thể học bất kỳ kỹ năng nào, nhưng kỹ năng giữ cảm xúc vững vàng chính là chiếc áo giáp mạnh nhất trong thế giới tiền bạc. Nhưng bạn biết đấy, kể cả khi bạn đã học được cách giữ cảm xúc, nếu không có bản đồ tài chính rõ ràng thì bạn vẫn có thể đi hoài mà không tới đâu. Bạn có thể tiết kiệm, đầu tư, làm hệ thống, nhưng nếu không có kế hoạch tổng thể, bạn vẫn đang chơi một trò chơi không có đích. Vậy nên trong phần tiếp theo bạn sẽ học cách vẽ bản đồ tài chính cá nhân và tạo ra hệ tài chính phù hợp với chính bạn. Không cần theo ai cả. 8. Luật của sự lập kế hoạch tài chính, muốn tự do, không thể mơ mà không tính. Bạn đã bao giờ ngồi trước màn hình Excel, định viết một kế hoạch tài chính cho mình rồi, 10 phút sau lại đi lướt Shopee vì hoa mắc? Nếu rồi, thì chào mừng. Bạn không đơn độc. Thật ra, đa số người Việt mình không lập kế hoạch tài chính không phải vì lười mà vì không biết bắt đầu từ đâu. Mơ thì có, nhưng tính thì chưa. Tư duy phổ biến, cứ đi làm, có tiền thì tiêu, dư thì tiết kiệm. Chừng nào mua nhà, mua xe thì tính tiếp. Nghe thì hợp lý, nhưng 10 năm sau vẫn không có nhà, xe thì bắt đầu thấy kỳ kỳ. Câu chuyện của vợ chồng chị Mai, từ chừng nào đủ thì mua đến sở hữu nhà sớm 2 năm. Anh Nam và chị Mai là một cặp vợ chồng trẻ ở Biên Hòa. Thu nhập hai vợ chồng khoảng 28 triệu trên tháng. Mỗi tháng chi tiêu chừng 18 triệu, còn lại tiết kiệm 10 triệu. Họ từng nghĩ, cứ tích góp vậy, chắc 5 đến 7 năm nữa mua nhà. Cho đến khi con đầu lòng chào đời và chi phí tăng vùn vụt, tiết kiệm bắt đầu teo lại. Họ quyết định ngồi xuống, viết ra mọi thứ rõ từng dòng. Chi bao nhiêu? Cho cái gì? Có dòng tiền nào ngoài lương không? Cần bao nhiêu để mua nhà? Bao lâu đạt được? Giảm cái gì? Đầu tư cái gì? Chỉ sau 1 tháng tối ưu lại tài chính, họ cắt được 2 triệu chi tiêu không cần thiết, gửi tiết kiệm tự động mỗi tháng 12 triệu, dùng 50 triệu lập quầy hàng online nhỏ do chị Mai vận hành ở nhà. Sau 3 năm, họ mua được căn hộ đầu tiên sớm hơn 2 năm so với dự tính ban đầu. Bài học: tiền không tự chạy về đích, bạn phải chỉ đường cho nó. Và muốn chỉ đường, bạn cần bản đồ. Bản đồ đó mang tên kế hoạch tài chính cá nhân. Tại sao người không lập kế hoạch tài chính thường mãi mông lung? Vì nghĩ còn ít tiền, lập làm gì? Nhưng càng ít càng cần lập để tối ưu từng đồng. Vì sợ nhìn thấy con số thật. Nhưng né số liệu không làm nó biến mất. Vì nghĩ phức tạp như báo cáo tài chính doanh nghiệp. Nhưng thực ra chỉ cần vài dòng cơ bản là đủ rõ. Một bản kế hoạch tài chính cá nhân đơn giản chỉ cần 5 mục. 1. Mục tiêu tài chính rõ ràng. Ví dụ, mua nhà 1,5 tỷ trong 5 năm, cần tích 300 triệu, vay 1,2 tỷ. Ví dụ, có 15 triệu dòng tiền thụ động trên tháng trước tuổi 45. 2. Dòng tiền hiện tại, thu nhập dòng mỗi tháng, chi tiêu cố định, biến động tiết kiệm thực tế. 3. Phân bổ tài sản, tiền mặt, vàng, chứng khoán, quỹ, bất động sản, sản phẩm số. 4. Chiến lược hành động, cắt giảm gì, tăng gì, đầu tư vào đâu. Lộ trình 6 tháng, 1 năm, 3 năm. 5. Rủi ro và quỹ dự phòng. Nếu ốm 3 tháng không làm việc thì sao? Có bảo hiểm chưa? Có quỹ dự phòng 3 đến 6 tháng chi phí sống chưa? Gợi ý nhanh, mẫu bảng kế hoạch tài chính cho người thu nhập 10,30 triệu trên tháng. Chi tiêu thiết yếu, mức khuyến nghị từ 50 đến 60%. Ví dụ, 20 triệu đồng mỗi tháng thì dùng 11 triệu. Tiết kiệm ngắn hạn, 10%, trích ra 2 triệu trong 20 triệu đồng. Đầu tư dài hạn, 10 đến 20%, trích ra 3 triệu từ 20 triệu tiền lương. Quỹ dự phòng 10%, trích 2 triệu. Tự thưởng hoặc du lịch chỉ 5 đến 10%, khoảng 2 triệu đồng. Lưu ý, đây chỉ là khuyến nghị. Điều quan trọng là bạn có kế hoạch và biết mình đang làm gì với từng đồng. Khi bạn có kế hoạch, bạn sẽ dễ ra quyết định hơn. Mua xe bây giờ hay 1 năm nữa, có dữ liệu thì biết ngay. Ít stress hơn, vì biết tiền của mình đang đi đâu.
chủ động hơn, không bị cuốn theo xu hướng đầu tư hay mua vì thấy ai cũng mua, tiến gần tới tự do hơn. Vì bạn đang xây đường, chứ không phải chỉ hy vọng. Gợi ý hành động, lập kế hoạch tài chính 5 năm. 1. Xác định 3 mục tiêu lớn, ví dụ mua nhà có dòng tiền thụ động, cho con học quốc tế. 2. Chia nhỏ thành từng năm, mỗi năm cần đạt gì. 3. Lập bảng dòng tiền từng tháng, xác định tỷ lệ tiết kiệm trên đầu tư. 4. Rà soát 6 tháng trên lần, điều chỉnh khi cần. 5. Đặt tên cho kế hoạch, Chiến dịch tự do 2029 để thêm phần hoành tráng, tổng kết phần 8. Bạn không cần kiếm thật nhiều tiền nếu bạn biết cách lập kế hoạch thông minh. Tự do tài chính không đến từ việc mơ mộng, mà đến từ việc tính có cơ sở. Người có kế hoạch không sợ biến động. Người có kế hoạch sẽ luôn tiến gần hơn đến đích, dù bước đi còn chậm. Nhưng có một điều cuối cùng mà nếu không hiểu rõ, thì mọi kế hoạch, dòng tiền, tài sản, đòn bẩy đều có thể đổ sông đổ biển. Đó là, bạn đang xây điều gì, nhanh chóng hay bền vững? Tiền đến nhanh thì dễ, giữ tiền lâu mới khó, và giữ giá trị lâu dài mới là trò chơi của người thật sự chiến thắng. Vì vậy, trong phần cuối cùng bạn sẽ hiểu vì sao nhiều người giàu lên rất nhanh rồi biến mất. Và vì sao những người kiên trì, tử tế, làm ăn chậm rãi lại sống khỏe đến cuối đời. 9. Luật của giá trị bền vững, không phải ai có tiền cũng giàu được lâu. Có một câu hỏi nghe tưởng đơn giản, nhưng nếu trả lời thật lòng thì không dễ. Bạn muốn giàu nhanh hay giàu lâu? Vì thật ra, giàu nhanh thì nhiều người từng làm được. Chơi coin trúng đỉnh, mua đất cặp sóng, buôn hàng đúng trend, tiền về ào ào. Nhưng sau đó thì sao? Rất nhiều người mất hết vì chỉ giỏi kiếm tiền nhanh mà không biết xây giá trị thật. Họ giàu nhưng mỏng. Họ thành công nhưng như pháo hoa. Câu chuyện của anh Thắng, từ làm gà chơi cho vui đến mô hình gà hữu cơ bền vững. Anh Thắng vốn là dân công nghệ, làm văn phòng gần 10 năm ở thành phố Hồ Chí Minh. Một ngày nọ, anh mệt mỏi vì deadline, báo cáo, chạy KPI nên quyết định nghỉ việc về quê Thái Nguyên. Lúc đầu, anh chỉ nuôi vài chục con gà thả vườn cho vui. Rồi bạn bè đến chơi ăn thử, khen. Gà này ngon ghê, không mùi kháng sinh. Mày bán tao mấy con được không? Thế là ý tưởng nhen nhóm. Anh lập fanpage, quay video gà chạy nhảy, cho ăn rau lang. Chưa có logo, chưa có nhãn mác gì, chỉ là niềm tin. Anh kiên trì làm trong 1 năm. Lúc đầu bán chậm, người ta còn nghi. Gà sạch thật không? Sao không có bao bì đẹp như ngoài siêu thị? Nhưng dần dần anh có tệp khách trung thành, không cần giảm giá, không cần khuyến mãi, chỉ cần một điều, giữ đúng cam kết. 3 năm sau, anh xây được một hệ thống nhỏ, 12 hộ dân liên kết, mỗi tuần giao 200 đến 300 con gà. Doanh thu ổn định. Quan trọng nhất, khách hàng tin anh, không bỏ anh. Bài học, giá trị thật không cần phải rực rỡ, nó chỉ cần bền bỉ. Vì sao nhiều người giàu lên rồi lại rơi xuống? Vì quá tập trung vào lợi nhuận tức thời. Vì chạy theo trend nhưng không hiểu ngành. Vì không đầu tư vào chất lượng, chỉ đầu tư vào bề mặt. Vì khách mua một lần rồi không quay lại. Vì quên mất rằng niềm tin khó xây nhưng mất thì mất hết. Sự bền vững là gì? Đó là khi doanh nghiệp của bạn không cần giảm giá ồn ào mỗi tháng, sản phẩm của bạn vẫn bán được dù không chạy ads. Thương hiệu của bạn được khách nhắc tên khi có người hỏi, mua ở đâu thì yên tâm. Đó là lúc bạn xây cái gì đó mạnh hơn tiền. Đó là niềm tin. 4 nguyên tắc tạo giá trị bền vững. 1. Làm điều bạn hiểu sâu, không chỉ thấy người ta làm nên làm theo. Bạn không cần đi đầu, nhưng bạn phải đi thật, không đi ké. 2. Đặt khách hàng làm trung tâm, không đặt ví tiền làm trung tâm. Lợi nhuận là hệ quả, không phải mục tiêu duy nhất. 3. Kiên trì với chất lượng kể cả khi thị trường chưa nhìn thấy. Ngày đầu người ta chưa tin, nhưng ngày thứ 100, bạn sẽ khác. 4. Xây mối quan hệ dài thay vì đơn hàng ngắn. Người quay lại mua lần 2, lần 3, lần 4 chính là nền móng thật sự. Gợi ý thực hành, kiểm tra giá trị bền vững của bạn. Hãy trả lời thử 5 câu hỏi này. 1. Nếu bạn ngưng chạy quảng cáo, khách còn nhớ tới bạn không? 2. Nếu bạn tăng giá 10%, khách có ở lại không? 3. Nếu bạn vắng mặt 1 tháng, hệ thống có vận hành được không? 4. Bạn có bao nhiêu khách hàng quay lại? 5. Người mua sản phẩm của bạn, họ giới thiệu bạn cho ai? Nếu hơn 3 câu khiến bạn im lặng, thì đã đến lúc xây lại giá trị cốt lõi. Bắt đầu nhỏ, xây giá trị bền vững từ đâu? Đừng vội chạy theo trend. Hãy hỏi, mình có thể làm điều này 5 năm không? Đừng ép doanh số trước khi ép chất lượng. Hãy để khách tự lan tỏa. Đừng quá lo tăng trưởng nếu nền móng còn lỏng lẻo. Làm chắc rồi mới làm lớn. Tổng kết phần 9.
Bạn không cần nổi tiếng để giàu. Bạn chỉ cần được tin tưởng và giữ được niềm tin đó lâu dài. Có tiền là một chuyện, giữ được giá trị bền vững mới là chuyện của người thật sự trưởng thành về tài chính. Vậy là chúng ta đã vừa đi hết hành trình 9 luật chơi tài chính, từ dòng tiền, tài sản, hệ thống, đòn bẩy đến những điều sâu hơn như thời gian, cảm xúc và giá trị bền vững. Bạn có thể đã nhận ra một điều. Làm ra tiền thì khó, nhưng hiểu được cách dùng tiền đúng còn quan trọng hơn. Vì tiền không phải là mục tiêu cuối cùng. Tiền chỉ là công cụ để bạn mua lại thời gian, đầu tư vào bình yên và xây một cuộc sống mà bạn thực sự làm chủ. Nếu hôm nay bạn chỉ nhớ được 3 điều thì hãy nhớ. 1. Đừng làm việc mãi chỉ để trả hóa đơn. Hãy xây dòng tiền. 2. Đừng mua mọi thứ chỉ vì thấy ai cũng có. Hãy tích lũy tài sản thật. 3. Đừng sống theo cảm xúc tài chính. Hãy có kế hoạch và thực hiện nó một cách chiến lược. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng ngần ngại. Like để thuật toán biết bạn đang quan tâm đến những giá trị lâu dài. Comment chia sẻ điều bạn tâm đắc nhất, mình đọc hết đấy. Và đăng ký kênh Bẻ Khóa Tư Duy để không bỏ lỡ các nội dung sâu sắc khác về tài chính, tư duy và hành trình trưởng thành thực sự. Cảm ơn bạn đã đồng hành đến tận phút cuối cùng. Chúc bạn giàu nhưng không vội, tự do nhưng không mơ hồ và đủ tỉnh táo để chơi đúng luật. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo nhé!